Nữ diễn viên 33 tuổi Đàm Tùng Vận trông mũm mĩm trong chiếc áo phông hồng. Phải chăng vẻ đẹp nữ tính ngày xưa của cô đã hoàn toàn biến mất? Khuôn mặt trẻ trung tự nhiên của Đàm Tùng Vận toát lên vẻ quyến rũ tuổi mới lớn, ngay cả khi gần 30 tuổi, cô vẫn có thể hóa thân thành một nữ sinh trung học rất thuyết phục. Tuy chiếc áo phông hồng tươi sáng rất bắt mắt, nhưng nó dễ khiến người mặc trông mập hơn, vì vậy cần phải phối đồ cẩn thận. Phong cách đơn giản và vẻ ngoài ngọt ngào, cá tính sẽ làm nổi bật khí chất, tính khí bẩm sinh của cô hơn, và việc chọn một màu cơ bản cho chiếc áo phông rộng rãi sẽ tạo nên vẻ ngoài tươi tắn hơn. Khuôn mặt trẻ trung của Đàm Tùng Vận giống như nữ thần trong mơ hoàn hảo trong lòng nhiều người đàn ông, ngay cả khi gần 30 tuổi, cô vẫn có thể đóng vai nữ sinh trung học mà không hề lạc lõng, thay vào đó, cô toát lên vẻ quyến rũ nữ tính tự nhiên không cần phải cố gắng tạo dựng. Tôi luôn nhớ vẻ ngoài năng động và đáng yêu của Đàm Tùng Vận. Khi nhìn thấy bức ảnh cô ấy mặc áo phông hồng, tôi đã có cảm giác rằng cô ấy đã tăng cân trước tuổi. Trong ảnh, Đàm Tùng Vận trông khá mũm mĩm, hoàn toàn thiếu đi vẻ trẻ trung. Đàm Tùng Vận mặc một chiếc áo phông màu hồng với họa tiết ren 3 chiều, khiến cô ấy đặc biệt nổi bật trong bức ảnh. Màu hồng fuchsia lấp lánh, kết hợp với làn da trắng sáng của cô, càng làm cho làn da vốn đã rạng rỡ của cô trông càng trong suốt hơn. Ôi trời, bạn đã từng nghe đến màu hồng fuchsia chưa? Đó là một màu sắc cực kỳ tươi sáng. Nhiều người nghĩ đó là màu dành cho con gái, nhưng thực tế, nó khá khó hợp với các tông da và dáng người khác nhau. Nếu da bạn không trắng như tuyết, màu sắc lấp lánh này sẽ khiến da bạn trông xỉn màu và thiếu sức sống, không có độ bóng. Ví dụ, nếu da bạn không đủ trắng, độ sáng cao của màu hồng fuchsia sẽ tạo ra sự tương phản mạnh với làn da của bạn, khiến nó trông xỉn màu và thiếu sức sống. Vì vậy, để diện được màu này, bạn cần xem xét xem nó có phù hợp với tông da và dáng người của mình hay không. Chiếc áo phông màu hồng cánh sen này, tuy thiết kế khá truyền thống và đơn giản, nhưng lại quá rực rỡ khiến cô ấy trông hơi mũm mĩm, như thể tăng cân vậy. Đàm Tùng Vận là một cô gái rất dễ thương, vóc dáng của cô ấy lý tưởng nhất là nên đầy đặn hơn một chút. Nếu quá gầy như que tăm, cô ấy sẽ thiếu đi vẻ dễ thương của một thiếu nữ. Bộ trang phục của Đàm Tùng Vận dường như khiến cô ấy trông hơi tròn trịa, với vóc dáng đầy đặn hơn. Điều này chủ yếu là do chiếc áo phông màu hồng mà cô ấy chọn có hiệu ứng phông, khiến cô ấy trông tròn trịa hơn. Đối với những cô gái trẻ có vẻ đẹp dịu dàng tự nhiên, chúng ta có thể tránh những màu sắc quá sặc sỡ dễ trông lòe loẹt. Màu vàng nhạt hoặc hồng nhạt là những lựa chọn tốt hơn, vì chúng làm nổi bật hơn vẻ dịu dàng và thanh lịch của họ. Kiểu áo phông màu hồng đó, với kiểu dáng rộng rãi, giống như một bức ảnh theo phong cách nhà cửa, mang lại cảm giác thoải mái. Tuy nhiên, chiếc áo phông rộng này vẫn có thể trông hơi luộm thuộm. Áo phông rộng rãi rất phổ biến vào mùa xuân và mùa hè. Khi chọn áo phông rộng, hãy chọn những màu cơ bản cổ điển và giữ cho các chi tiết đơn giản, tránh những chi tiết ren cầu kỳ. Phần ren 3 chiều ở bên hông khiến chiếc áo phông hồng trông hơi kém sang và cũng làm cho vóc dáng trông đầy đặn hơn. Vóc dáng của Đàm Tùng Vận vốn đã khá cân đối, vì vậy cô ấy cần chú ý đến việc cân bằng hiệu ứng thị giác khi phối đồ để tránh trông quá nặng nề. Đối với những người hơi mũm mĩm, áo phông đơn giản sẽ phù hợp hơn. Trong bộ trang phục của Đàm Tùng Vận, chiếc áo phông hồng khiến tổng thể trông hơi luộm thuộm và che khuất vẻ trẻ trung của cô. Tuy nhiên, việc mặc áo phông hồng với quần sót trắng lại tạo nên một vẻ ngoài rất tươi mới. Quần sót trắng được cắt ngắn, giúp đôi chân của cô ấy trông dài hơn. Mặc dù Đàm Tùng Vận hơi mũm mĩm, nhưng tỷ lệ cơ thể của cô ấy rất tuyệt vời. Khi nằm nghiêng, đùi của cô ấy trông càng dài hơn, rất đẹp và dễ nhìn. Thực tế, những cô gái như Đàm Tùng Vận phù hợp hơn với phong cách ngọt ngào, cá tính hoặc nghệ thuật. Ví dụ, bộ trang phục này kết hợp sự ngọt ngào, cá tính với phong cách mạnh mẽ.
diện áo tăng top in chữ phối đen trắng kết hợp với quần sót kaki sành điệu và bốt đế cao, tạo nên vẻ ngoài tươi tắn và có chút cá tính. Đàm Tùng Vận trông vô cùng tự nhiên với phong cách dịu dàng, ngọt ngào. Cô diện áo cardigan len dày màu xám, khoác ngoài chiếc áo vest buộc dây độc đáo, kết hợp với chân váy mini ôm sát, trông ngọt ngào và đáng yêu. Chiếc cardigan len thoải mái này, kết hợp với chân váy mini ôm sát, tạo nên vẻ ngoài rộng rãi bên ngoài, vừa vặn bên trong, rộng ở trên và vừa vặn ở dưới, thể hiện sự ngọt ngào nữ tính đồng thời tôn dáng. Thực ra, khi nghe tin Đàm Tùng Vận lần đầu tiên biểu diễn tại gala Tết Nguyên đán năm nay, chẳng phải chúng ta đều hơi ngạc nhiên sao? Cảm giác như cô ấy đã xuất hiện trên sân khấu gala Tết Nguyên đán từ lâu rồi, chào đón mọi người, nhưng nghĩ kỹ lại thì đúng là vậy. Cô gái trẻ này đã từng bước vươn lên, bước sang tuổi 36, đúng năm sinh của cô theo lịch âm dương Trung Quốc, trước khi cuối cùng đứng trên sân khấu lớn nhất cả nước. Năm nay là năm Ngựa, cũng là năm sinh của Đàm Tùng Vận theo lịch âm dương. Mọi người thường nói năm sinh của bạn hoặc là vô cùng suôn sẻ hoặc là đầy những khó khăn nhỏ nhặt, nhưng nhìn vào phong thái của cô tại sự kiện ở Nghi Tân, Tứ Xuyên thì chắc chắn đó là một trong những năm mọi việc đều thuận lợi. Chương trình có tên là Mời Xuân đến tiệc, một cái tên lễ hội mang đến không khí sôi động, rực rỡ của Tứ Xuyên lên màn ảnh nhỏ. Mặc chiếc váy đỏ, đứng bên bờ sông Dương Tử, khuôn mặt được chiếu sáng bởi ánh đèn quả thật. Cô ấy sở hữu vẻ đẹp, bình yên và thịnh vượng mà mọi người vẫn thường nhắc đến. Không phải vẻ đẹp xa cách, khó gần, mà là vẻ đẹp khiến bạn cảm thấy hy vọng và bình yên chỉ bằng ánh nhìn. Điều hài hước nhất là gì? Chính là sự nhanh trí của cô ấy. Khi một phóng viên hỏi cô ấy cảm giác thế nào khi lần đầu tiên xuất hiện trên chương trình gala Tết Nguyên đán, hầu hết mọi người có lẽ sẽ chuẩn bị một loạt những lời sáo rỗng, nhưng cô ấy thì không. Cô ấy mỉm cười và nói thẳng thừng, cảm giác như tất cả niềm vui của 5 năm qua đều ở đây. Cô ấy thật chân thành. Đó chính xác là cảm giác mà chúng ta có khi nhận được tiền thưởng cuối năm hoặc trúng lì xì, cuối cùng một niềm vui thầm kín. Cô ấy cũng bí mật chuẩn bị một bất ngờ lớn cho gia đình, giữ kín hoàn toàn việc mình xuất hiện trên chương trình gala Tết Nguyên đán với bố mẹ. Cô ấy nói rằng cô ấy chỉ muốn họ xem truyền hình vào đêm giao thừa và đột nhiên nhận ra, ôi, đó chẳng phải là con gái của mình sao? Kiểu bất ngờ đó thực sự rất thuần khiết. Sự chu đáo này thật tinh tế và ấm áp. Đừng để vẻ ngoài điềm tĩnh của cô ấy trên sân khấu đánh lừa bạn. Thực ra cô ấy khá hồi hộp. Chính cô ấy thừa nhận rằng mình đã luyện tập các câu thoại tiếng Tứ Xuyên nhiều đến nỗi môi gần như mòn cả, tập rượt ít nhất 20 lần một mình, chỉ để tránh mắc lỗi trong buổi phát sóng trực tiếp. Hơn nữa, buổi biểu diễn diễn ra ở Nghi Tân, nơi gió mạnh bên bờ sông, và trong suốt buổi tập, tay cô lạnh cóng đến nỗi cô run rẩy dù đã khoác áo lông vũ. Nhưng cô không hề phàn nàn về điều này trong cuộc phỏng vấn, tất cả đều biến thành câu hát ngọt ngào, ba si đờ ban, trên sân khấu. Thực tế, hành trình của Đàm Tùng Vận không hề nhanh chóng. Từ vai diễn Phi Tần Xuân yêu thích bánh ngọt trong Cung Hoàng hậu 10 năm trước, đến các vai diễn sau này trong Với em và Tiến lên, dường như cô ấy luôn gắn bó với diễn xuất, nhưng cô ấy không hề khao khát trở thành ngôi sao hàng đầu. Cô ấy chỉ đơn giản là đảm nhận từng vai diễn một cách vững vàng, thổi hồn vào chúng bằng sự tận tâm. Một số người có thể nghĩ rằng ở tuổi 36, với khuôn mặt trẻ trung, khả năng diễn xuất của cô ấy bị hạn chế. Nhưng năm nay tại gala Tết Nguyên đán, cô ấy đã sử dụng chính khuôn mặt đó, cùng với giọng địa phương chân thật của quê hương, để cho mọi người thấy thế nào là trông như có trái tim. Sự điềm tĩnh và thoải mái đó không hề giả tạo, điều đó xuất phát từ việc cô thực sự được gia đình chiều chuộng và được khán giả yêu mến. Trong một cuộc phỏng vấn, cô cũng nói rằng khi còn nhỏ, xem chương trình gala Tết Nguyên đán trên truyền hình, cô cảm thấy đó là hình ảnh về hòa bình và thịnh vượng của quốc gia. Giờ đây, cô cảm thấy mình là một phần của bức tranh đó và vô cùng tự hào. Những lời này, khi phát ra từ cô,
không hề sáo rỗng, chúng mang lại cảm giác vô cùng chân thành. Bởi vì những gì cô ấy đại diện là hình ảnh đứa trẻ trong hàng triệu gia đình bình thường, những người chăm chỉ làm việc, cuối cùng đạt được thành tựu và muốn làm cho cha mẹ tự hào. Vì vậy, sự xuất hiện của Tân Tống Vân trên gala Tết Nguyên đán năm nay không chỉ là thực hiện một ước muốn cá nhân, mà còn là một tấm gương cho tất cả những ai không ngừng nỗ lực nhưng vẫn kiên trì. Ngoại hình đẹp là một món quà từ trời, nhưng sống một cuộc sống trọn vẹn là điều bạn thực sự phải tự mình đạt được.